Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Sau khi kết bạn với nam thần, tôi mỗi ngày đều nói mấy câu xến xúa để thu hút sự chú ý của anh ấy. Mất ngủ mãi à bạn hiền? Bởi thứ đè nặng tôi không phải là cuộc sống, mà là anh đừng giữ khoảng cách với em nữa nhé. Tôi muốn gần anh, gần đến mức không còn một tia sáng nào có thể lọt qua. Nhưng hôm nay lại nghe thấy có người hỏi anh ấy. Con bé cứ bám lấy cậu kia, cậu định xử lý sao? Tôi bảo anh ấy, thêm U Tịnh vào danh sách bạn bè. Sau đó đá bay luôn U Tịnh. Nam thần ấy bạn cùng phòng lạnh lùng như rắn độc của anh ta xoay người lại. Vừa vặn chạm mặt U Tịnh đang bước qua tôi với gương mặt vô cảm. Tôi cong môi cười, tiếp tục đăng mấy câu kiểu, gió cuốn bay lá vàng, còn em chỉ muốn ở mãi bên anh. Không bằng sờ cơ ngực rắn chắc của anh trai. Theo đuổi ai chẳng là theo đuổi, nếu nam thần này không thích tôi, thì tôi đổi người thôi. Nam thần bị trẹo chân khi chơi bóng. Tôi lập tức chạy đến bệnh viện thăm anh ấy, à hi hi cơ hội của mình tới rồi. Cũng tiện tay chuẩn bị cho anh một bất ngờ nhỏ. Chưa kịp đẩy cửa ra, đã nghe thấy trong phòng vọng ra tiếng cười đùa. Thật chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Cái miệng độc thề chua chát của anh Tịnh ca kia, không mắng cho khóc mới lạ. Cậu dám đưa số của Tịnh ca ra ngoài à? Không sợ bị đánh à? Qua khe cửa khép hờ, tôi thấy Hứa Xuân Húc bên trong đang bó bột. Ánh mắt đầy đắc ý, U Tịnh biết tôi mềm lòng. Ý tưởng Lý Đại Đào Giang là cậu ấy chủ động đề xuất. Bạn cùng phòng của anh Tịnh hứng khởi mắng, hề, cậu nhiệt tình thế luôn à? Anh Tịnh Trần Húc cười hỏi, thật không đấy? Lúc này tôi mới để ý, ngoài họ ra, còn có một cậu con trai mặc hoodie đen, cúi đầu chăm chú nghịch điện thoại. Văn Ngôn cậu ấy lơ đễnh ngước mắt lên, rồi hừ nhẹ một tiếng, hỏi, sau đó thì sao, còn liên lạc không? U Tịnh chưa kịp trả lời, Hứa Xuân Húc đã bĩu môi, thôi đi, sớm xóa rồi. U Thần còn giữ lại bạn gái theo đuổi tôi làm gì, bị điên chắc. Lời vừa dứt, U Tịnh đột nhiên đứng dậy, chụp một tấm ảnh chân Hứa Xuân Húc đang bó bột. Làm gì vậy? Cố vấn lớp hỏi tình hình. Hứa Xuân Húc không nghi ngờ gì. Một tiếng rồi tiếp tục tám chuyện với bạn cùng phòng. Giây tiếp theo, điện thoại của tôi trong túi khẽ rung 2 lần. Bị thương đau lắm. Cần vợ thổi thổi mới mau khỏi. Mở ảnh ra xem. Rõ ràng là tấm hình U Tịnh vừa chụp lúc nãy. Tôi đã kết bạn với Hứa Xuân Húc từ 2 tháng trước. Không, giờ nên gọi là U Tịnh. Khi ấy tôi tỏ tình với Hứa Xuân Húc. Anh không nói từ chối, cũng chẳng đồng ý. Chỉ mơ hồ đáp một câu, để sau hãng nói. Tôi cứ nghĩ đó là cho tôi một cơ hội. Sau khi thêm bạn, tôi giải thính, anh đáp lại mập mờ. Không né tránh. 3 ngày 2 lần gửi ảnh cơ bụng gợi cảm khiến tim tôi rung rinh. Chúng tôi học khác trường, chưa từng gặp mặt, nhưng tôi chưa từng nghi ngờ thân phận của anh. Cho đến vài hôm trước, trường tôi tổ chức giải bóng rổ sinh viên toàn thành phố. Nghe nói đội bóng trường Hứa Xuân Húc cũng tham gia. Tôi liền đăng ký làm tình nguyện viên. Háo hức chờ ngày được gặp mặt. Không ngờ hôm nay lại nghe tin anh bị chấn thương. Thấy tôi không trả lời, U Tịnh vẫn điên cuồng nhắn tin. Xem ra lần này không gặp được bảo bối rồi. Chờ chân anh lành sẽ lại đến gặp em. Em đâu rồi? Giận rồi à? Nhìn từng dòng chữ, tay chân tôi lạnh buốt. Nhưng rất nhanh tôi trấn tĩnh lại. Dù sao cũng là trai đẹp. Tôi trò chuyện với ai chẳng giống nhau. Giận rồi, phải nhìn cơ bụng của anh mới nguôi được. U Tịnh như thở phào nhẹ nhõm. Tối nay anh cho em xem. Không được, tôi muốn xem ngay bây giờ. U Tịnh do dự một giây, rồi lặng lẽ đứng dậy, không cảm xúc. Tịnh ca, cậu đi đâu đấy? Nhà vệ sinh. Vài phút sau, một bức ảnh cơ bụng rắn chắc xuất hiện trên màn hình. Dưới ánh sáng mờ lạnh, vẫn thấy rõ từng nốt da gà nhỏ xíu. Thỏa mãn chưa? Tiểu tổ tông. Cũng tạm được. Một lát sau, U Tịnh gửi tiếp, lần sau gặp, nhất định xử em cho bằng được. Cuối tuần, giải đấu bắt đầu. Dù Hứa Xuân Húc phải rút khỏi vì chấn thương, nhưng tôi đã đăng ký từ trước, nên vẫn phải đến nhà thi đấu giữa tiết trời lạnh buốt. Vừa đến nơi, thấy vài cô gái mặc áo gilet đỏ hớn hở reo lên. Hôm nay Tịnh Thần cũng tới. Không phải nói là không đến à? Nghe nói có người bị thương, nên anh ấy tạm thời thay thế. Cảm ơn người bị thương kia. Nhờ vậy mới được ngắm thần sống ngoài đời. Tôi còn đang thắc mắc Tịnh Thần là ai, thì một tràng la hét vang lên trong nhà thi đấu. Đội của trường A đã vào sân. Ngẩng đầu lên. Khéo làm sao? Tôi chạm mắt ngay với chàng trai đi cuối đội hình.
Vừa thấy tôi, ánh mắt uể oải của U Tịnh lập tức trở nên sắc bén. Tôi vội vời như không quen biết, né đi ánh nhìn đó. Lúc này tôi mới biết, hóa ra danh tiếng của U Tịnh chẳng thua gì Hứa Xuân Húc. Suốt trận đấu, gần như là sàn diễn solo của U Tịnh. Đến mức đồng đội của anh còn bàn tán bên ngoài. Hôm nay Tịnh ca đánh hăng ghê. Lưu Xuyên Phong còn không bằng. Hôm trước ai bảo lười tham gia hoạt động. Hôm nay như mở bắp ấy. Nói xong, U Tịnh lại tung thêm một cú ném 3 điểm. Ánh mắt anh đảo quanh khán đài, như đang tìm kiếm điều gì đó. Đồng đội anh lập tức hóa thân thám tử. Sai sai nhé. Sao tôi thấy Tịnh ca có vẻ như đang mở đuôi. Chắc lại phải lòng cô gái nào rồi. Thôi đi, 8 kiếp nữa anh ấy còn chưa chắc thoát kiếp FA ấy chứ. Hiệp 2 kết thúc. Một đám người ùa đến đưa nước cho U Tịnh. Cậu ấy không thèm nhìn lấy một cái, lại bước thẳng về phía tôi. Biết rõ còn hỏi. Cậu là tình nguyện viên à? Tôi khát rồi. Có thể lấy giúp tôi một chai nước không? Tôi còn chưa kịp nói gì. Đồng đội cậu ta đã vội vàng nói. Tịnh ca, tôi có nước này. Nhưng ánh mắt U Tịnh lại nhìn chằm chằm vào tôi, như đang chờ đợi một câu trả lời. Giữa bầu không khí kỳ lạ, tôi nghe cậu nhóc khi nãy thốt lên. Mẹ kiếp, ba tôi chẳng lẽ thật sự định cưới lần nữa à? Không ngoài dự đoán. Sau trận đấu, U Tịnh được bình chọn là MVP của trận. Khi cậu ấy lên nhận giải, tôi đã chụp một bức ảnh mờ mờ, gửi cho U Tịnh. Người này cũng là nam thần của trường các cậu đúng không? Nam thần thì sao? Không sao cả, chỉ là cảm thấy khá đẹp trai. Nam thần, cậu thích kiểu này à? Cũng tạm được. Ngay sau đó, tôi buột miệng bổ sung. Nếu gặp cậu sớm hơn, có lẽ người tôi theo đuổi đã không phải là cậu ta. Gửi xong, đối phương không phản hồi ngay. Tôi ngẩng đầu, nhìn thấy U Tịnh đứng cách đó không xa. Ánh mắt cậu ấy phức tạp vô cùng. Mím môi, không biết đang nghĩ gì. Mãi đến khi có người gọi, cậu ấy như vừa bừng tỉnh khỏi mộng, cúi đầu bấm vài cái trên điện thoại. Cùng lúc đó, điện thoại tôi rung lên 2 cái. Nam thần cũng không muộn đâu. Ngẩng đầu lên đi. Tôi ngẩng đầu. U Tịnh đã nhìn sang tôi. Ánh mắt hai người lại giao nhau. Cứ như có dòng điện vô hình xuyên qua đám đông, truyền vào trong không khí. Lần này tôi không tránh né, mỉm cười khẽ khàng đáp lại. Không vội không vàng. Tôi nhắn, không muộn, cũng chẳng cần theo đuổi. Chỉ cần có cậu là đủ. Vài ngày sau, tôi đi phỏng vấn làm gia sư tiếng Pháp. Nói ra thì, công việc này là do U Tịnh giới thiệu. Nghe nói là con của bạn cậu ấy. Một cậu bé ngoan ngoãn, khoảng 10 mấy tuổi. Thù lao rất hậu hĩnh. Nên tôi cũng rất coi trọng buổi phỏng vấn. Hôm đó, trên mạng U Tịnh nhắn dặn liên tục. Đi đường cẩn thận. Đến muộn cũng không sao. Khi dậy có đói thì cứ ăn, đừng ngại. Sau này có yêu cầu gì cứ nói. Họ đều sẽ đồng ý. Từng câu từng chữ càng nói càng kỳ quái. Cứ như tôi sắp dạy học cho chính cậu ta vậy. Trên đường đi, tôi có chút lo lắng nên cũng không để ý lời cậu nói. Nhưng đến chiều, khi bản thân U Tịnh xuất hiện trước mặt, não tôi thực sự là vài giây. Cậu ấy mặc một bộ đồ xám nhạt giản dị, tay đút túi quần. Lại gặp nhau rồi. Cô tình nguyện viên nhỏ. Cậu là phụ huynh học sinh à? Có thể nào chính tôi là học sinh không? Ai ngờ đâu. U Tịnh giới thiệu việc mà lại giới thiệu chính mình cho tôi. Nhân lúc cậu ấy vào bếp, tôi nhắn tin cho nam thần. Học sinh cậu giới thiệu là U Tịnh. Chắc lúc đó cậu đang chuẩn bị trái cây. Một lúc sau mới trả lời, sao vậy? Không báo trước cho tôi. Lần trước chẳng phải em nói cậu ấy đẹp trai à? Cho em một bất ngờ đó. Cậu chu đáo như vậy. Không sợ tôi thay lòng sao? Tôi tin em sẽ không đâu. Nếu thật sự thích người khác, thì nhất định là do tôi chưa đủ tốt. Vậy nên, tôi sẽ không trách em. Nhìn dòng tin đó, tôi không kìm được bật cười. Lúc này, U Tịnh đã bưng khay trái cây bước ra. Vẻ mặt nghiêm túc. Chẳng ai đoán được người vừa nhắn tin là cậu ấy. Tôi đứng dậy, nhìn cậu và nói xin lỗi. Có vẻ ở đây có chút hiểu lầm. Tôi e rằng không thể làm gia sư cho cậu. U Tịnh nhướng mày, tôi nói tiếp. Ban đầu tôi tưởng học sinh là một cậu bé khoảng 10 mấy tuổi. Tôi năm nay 19. Một câu như tiên nữ hạ phàm khiến tôi đứng hình. Kịp nhận ra, tôi vội nói. Tôi không có ý đó. Cậu ấy hơi nhíu mày. Vậy là ý gì? Cậu, quá đẹp trai. Tôi sợ bản thân không kiềm chế nổi. Lý do kiểu đó cũng tính à? Sao lại không?
Ánh mắt cậu nhìn tôi đầy nghiêm túc. Nếu tôi nói tôi không ngại thì sao? Tôi ngại. Cậu đang đùa với quan hệ giữa tôi và Hứa Xuân Húc sao? Nhắc đến cái tên ấy, U Tịnh gần như không để lộ cảm xúc, chỉ mím môi. Cậu và anh ấy có quan hệ gì? Tôi đang theo đuổi anh ấy. Thế à? U Tịnh đột nhiên nghiêng sát lại gần tôi. Gần đến mức tôi cảm nhận được hơi thở nhẹ của cậu ấy phả lên vành tai tôi. Giọng nói nhỏ nhẹ như thôi miên. Vậy chúng ta đừng nói cho anh ấy biết, được không? Nghe lời U Tịnh, tôi không nói với ai việc làm gia sư cho cậu ấy, kể cả với nam thần giả Hứa Xuân Húc trên mạng. Cũng không vì lý do gì lớn. Chủ yếu là tôi tò mò, muốn biết vở kịch giả danh kỳ cục này U Tịnh định diễn đến mức nào. Chỉ là từ sau hôm đó, tần suất cậu ấy trò chuyện với tôi rõ ràng giảm xuống. Ngược lại, tài khoản mới của cậu ấy đăng ký bằng số điện thoại khác lại tương tác với tôi thường xuyên hơn. Tôi đoán có lẽ cậu ấy muốn dần thoát khỏi thân phận giả kia, dùng chính danh nghĩa thật để tiếp cận tôi. Nhưng tôi lại cố tình không để cậu như ý. Một mặt nhắn tin với U Tịnh, một mặt giả vờ như không biết nam thần kia là tài khoản phụ của cậu ấy. Vẫn tiếp tục tỏ tình, tán tỉnh. Hôm đó, trong lúc dạy U Tịnh học, lợi dụng lúc cậu ấy làm bài, tôi ngả người tựa lưng vào ghế, nhắn cho nam thần. Cậu đang làm gì vậy? Vừa nhắn xong, điện thoại đặt trên bàn của U Tịnh rung lên 2 cái. Tôi nhắc cậu ấy, có tin nhắn đến kìa. Không sao, không cần trả lời. Thế là tôi không để tâm nữa. Tiếp tục gửi tin cho nam thần. Nhớ nhìn cơ ngực to đùng của anh, mờ lem lắm. Không có khẩu vị, cắn miếng đậu hũ của anh chắc sẽ ngon miệng hơn. Xem cơ bụng rồi, xem cơ ngực rồi. Bao giờ mới được ngắm gà của anh đây? Vừa gửi đi, điện thoại của U Tịnh cũng bắt đầu rung như điên. Tôi cố ý trêu, hay cậu xem thử đi. Biết đâu có chuyện khẩn cấp thì sao? U Tịnh cuối cùng cũng cầm máy lên xem. Rồi sắc mặt bỗng trở nên kỳ lạ. Đặt điện thoại xuống. Bầu không khí quanh cậu như trùng hẳn lại. Tôi giả bộ quan tâm, có chuyện gì à? Có thể hỏi cậu một câu không? Tôi gật đầu, chờ cậu nói tiếp. Một lát sau, U Tịnh mới hỏi, tại sao cậu lại thích anh ta? Thích ai? Cậu biết mà. Cậu nói Hứa Xuân Húc. Cậu không lên tiếng, như thể chẳng muốn nghe cái tên ấy. Tôi khẽ cười, vì anh ấy đẹp trai. Tôi muốn nghe sự thật. Tôi đang nói thật đấy mà. Thật lòng mà nói, tôi đúng là vì vẻ ngoài mà rung động. Hứa Xuân Húc là đàn anh lớp trên hồi cấp 3. Lần đầu tôi thấy anh ấy là trong buổi lễ khai giảng đầu năm lớp 12. Anh ấy với tư cách là cựu học sinh, trở về phát biểu động viên lớp dưới. Lúc đó tôi còn nhỏ, gần như chưa từng thấy ai đẹp trai đến thế. Ngay ánh mắt đầu tiên, tôi đã bị vẻ ngoài của anh ấy cuốn hút. Nhưng kiểu rung động đó, chỉ như hòn đá ném xuống biển, gợn sóng rồi tan. Điều khiến bọn tôi trở nên gần gũi hơn là một bức thư mà tôi đã gửi đi. Khi ấy gia đình tôi xảy ra biến cố. Cha tôi nghiện cờ bạc. Gia đình bỗng chốc sụp đổ. Cộng thêm áp lực học hành đè nặng. Tôi rơi vào trầm cảm, chẳng thể nói cùng ai. Không hiểu ma xui quỷ khiến thế nào. Tôi nghĩ đến Hứa Xuân Húc. Tôi viết một bức thư, tìm đại địa chỉ trên mạng rồi gửi đi. Viết gì thì giờ tôi không nhớ nổi. Cũng chẳng nghĩ anh ấy sẽ nhận được. Nhưng không ngờ, Hứa Xuân Húc không chỉ nhận được thư, mà còn hồi âm lại. Trong quãng thời gian đen tối của năm cuối cấp, chính những bức thư động viên, giải đáp và những lời trò chuyện vu vơ ấy đã giúp tôi bước qua giai đoạn đó. Sau đó, tôi gom hết can đảm, đến tận trường anh ấy để tỏ tình. Nhưng không ngờ, người dịu dàng trong thư từ ấy lại là kẻ dối trá. Thậm chí còn đưa cho tôi thông tin liên lạc của người khác, để từ chối tấm chân tình của tôi. Tôi không muốn kể với U Tịnh những chuyện đó. Liền chuyển hướng hỏi lại, còn câu hỏi nào khác không? Cậu thấy tôi có đẹp trai không? Tất nhiên rồi. Vậy, khi nào cậu sẽ không kiềm chế nổi trước tôi? U Tịnh hỏi một cách nghiêm túc, không giống đang đùa chút nào. Lúc ấy, tôi mới chậm hiểu nhận ra. U Tịnh, có phải đang ghen vì tin nhắn của tôi không? Cũng khá hiệu quả đấy chứ. Thật buồn cười. Tôi hỏi lại, vậy cậu định làm gì để khiến tôi không kiềm chế nổi? Vừa nói, tôi liền nhanh chóng hôn lướt qua môi cậu. Như vậy à? Khoảnh khắc đó, U Tịnh như bị điểm huyệt, ngẩn người vài giây. Sau đó như mãnh thú bừng tỉnh, nhào thẳng về phía tôi. Tôi cười, đưa ngón trỏ chạm lên ngực cậu. Còn nhớ ai là người giới thiệu tôi dạy kèm cho cậu không? Ánh mắt U Tịnh dần tối lại, nắm lấy tay tôi, cúi xuống hôn.
Tôi không hề phản kháng, mặc cho cậu ấy kéo tôi lên bàn học. Đôi môi kề sát, hơi thở quấn quýt. Bút và bài kiểm tra tiếng Pháp rơi lả tả xuống đất. Cả cuốn sổ ghi chú ở phía sau cũng bị rớt theo. Trang giấy lật mở, lộ ra chữ ký quen thuộc dưới ánh đèn mờ của một người đàn ông. Bút tích U Tịnh mạnh mẽ, phóng khoáng, như chính con người cậu ấy, cứng cỏi và giam cầm. Thế nhưng lần này, ánh mắt tôi lại bị cuốn hút bởi nét chữ ấy. Cảm giác thật quen thuộc. Không kịp nghĩ sâu, U Tịnh đã thở dốc, nói: "Tập trung đi." Tôi ôm lấy cổ cậu, ngẩng đầu lên đáp lại nụ hôn. "Nhớ giữ bí mật đấy, U học trưởng." Mấy cậu con trai đứng cạnh liền hùa theo. "Xuân Húc ca, người ta là vì anh mà đến đấy. Vượt nghìn dặm xa xôi đó nha. Anh không được ra sân chẳng lẽ không định bù đắp cho người ta à?" Đúng thế, đúng thế. Ngay cả tôi còn thấy cảm động nữa là bây giờ kiếm được cô gái vừa si tình vừa trung thủy như vậy khó lắm đấy. Tôi cười phủ nhận. Cũng không đến mức nghìn dặm đâu. Tôi là sinh viên trường này mà. Không chỉ Hứa Xuân Húc, ngay cả bạn cùng phòng của anh ta cũng tỏ ra bất ngờ. Một bên thiên về lễ nghi, một bên chuyên mảng văn chương. Hai trường này trong nước đều danh giá ngang nhau. Không phải cậu là cao đẳng sao? Tôi hơi nhớn mày, sau đó giải thích. Thầy hướng dẫn của tôi có hợp tác với vài trường. Trước đây tôi từng trợ giảng hộ. Cậu hiểu nhầm rồi. Trên mặt Hứa Xuân Húc thoáng hiện vẻ ngượng ngùng. Thực ra, hôm đó, ngay trước cổng bệnh viện, tôi từng nghe thấy Hứa Xuân Húc và bạn cùng phòng trêu chọc. Thì nhìn cũng được đấy. Tiếc là học cao đẳng. Có gì để nói chuyện với tôi chứ? Không nỡ từ chối. Cũng không muốn tiếp nhận. Thôi thì để bạn khác xử lý cho khuất mắt. Mà tôi cũng sợ nói lời từ chối thẳng. Cô ta không hiểu nổi thì mệt. Dù tôi có phải cao đẳng hay không, thì vào giây phút anh ta nói ra mấy lời đó, Hứa Xuân Húc đã bị tôi gạch tên khỏi tim rồi. Học vấn thì cao đấy, nhưng nhân phẩm thì quá kém. Chỉ là tôi hơi thắc mắc. Rõ ràng sau kỳ thi đại học tôi đã viết thư báo tin vui cho anh. Vậy mà anh ta vẫn có hiểu nhầm này. Không biết có phải ảo giác không? Nhưng sau khi biết tôi học đại học gì, thái độ của Hứa Xuân Húc thay đổi rõ rệt. Anh ta ho nhẹ một tiếng. Dù sao thì, để cậu mất công đến mà không gặp được tôi là lỗi của tôi. Hay là, tụi mình kết bạn đi. Xem như tôi bù đắp. Xem việc kết bạn là một kiểu bồi thường. Tên này đầu có bệnh à? Tôi định từ chối. Thì điện thoại đột nhiên rung lên hai cái. Vừa nghe máy, giọng trầm trầm của U Tịnh đã vang lên. Cậu đến đâu rồi? Tôi liếc nhìn Hứa Xuân Húc. Rồi đáp, vừa đến cổng. Được, tôi ra ngay. Kết thúc cuộc gọi, tôi nói với Hứa Xuân Húc. Bạn tôi sắp tới rồi. Tôi phải đi đây. Vừa quay người rời đi, Hứa Xuân Húc gọi với theo. Đợi đã, cậu chưa kết bạn với tôi mà. Anh đúng là quý nhân hay quên. Tôi kết bạn với anh từ lâu rồi. Số đó còn là anh tự đưa cho tôi đấy. Nói xong, tôi không nhìn lại anh ta nữa, rời đi dứt khoát. Vài phút sau, tôi lại nhận được cuộc gọi từ U Tịnh. Lần này, giọng cậu không còn bình thản như lúc trước, mà mang chút vội vã. Tôi đang ở cổng, cậu đâu rồi? Vừa nãy bất ngờ có cuộc gọi. Chưa kịp báo với cậu. Hôm nay chắc tôi không xem được trận đấu rồi, xin lỗi nhé. Không sao, cậu dừng lại một chút. Cậu vừa nãy, ở cổng có gặp ai không? Tôi hơi nghi hoặc. Gặp ai cơ? Không có gì, không có gì. Nghe vậy, U Tịnh như thở phào. Giọng cũng nhẹ hẳn đi. Thi đấu xong tôi liên lạc lại với cậu. Tôi giả vờ vui vẻ. Được, tôi đợi tin chiến thắng của cậu nha. Tôi cố tình tránh để hai người họ không gặp nhau. Vở kịch này còn chưa đến cao trào. Sao tôi nỡ kết thúc sớm? Chiều hôm đó, theo hẹn, tôi đến nhà U Tịnh ăn tối. Vừa vào đến hành lang, liền nghe thấy có người nói chuyện. Vừa thi đấu xong đã không thấy bóng dáng đâu. Tôi đoán ngay là cậu trốn về nhà rồi mà. Giọng nói đó quen thuộc lắm. Tôi khựng lại. Là Hứa Xuân Húc. Tôi đứng khựng ở cầu thang, không bước tiếp. Cậu tìm tôi làm gì? Hứa Xuân Húc ho nhẹ. Vào trong nói đi. Tôi mang bia đến này. Từ sau khi cậu dọn ra ngoài, bọn mình cũng lâu rồi không uống cùng nhau. Để dịp khác đi, hôm nay không tiện. Sao lại không tiện? Chẳng lẽ, cậu hẹn gái rồi? Hứa Xuân Húc trừng mắt. Cậu, thật sự hẹn con gái. Ai mà có sức hút lớn thế? U Tịnh không đáp. Hứa Xuân Húc cũng không hỏi thêm. Được rồi, lần sau nhớ dắt người ta đến để tụi này xem mặt nhé. Đã vậy thì tôi không làm phiền nữa.
Cậu chuyển giúp tôi số liên lạc của Viên Mãn đi. Vừa dứt lời, giọng của U Tịnh bỗng cứng lại. Cậu nói ai? Viên Mãn chứ ai? Cô gái từng theo đuổi tôi ấy. Không phải cô ấy kết bạn với cậu rồi sao? Vừa nhắc đến, Hứa Xuân Húc có vẻ hơi ngượng ngùng. Hôm nay tôi gặp cô ấy, cảm thấy cô ấy thật sự rất chân thành, muốn cho cô ấy một cơ hội. Lúc ấy gặp gấp quá, chưa kịp đổi số. Cậu chuyển giúp tôi nhé. Vừa nói, anh ta còn rút điện thoại ra. À đúng rồi, hai người từng nói gì với nhau vậy? Nói để tôi còn biết đường ứng phó. Không có gì. Giọng U Tịnh lạnh tanh. Tôi xóa rồi. Cậu xóa thật à? U Tịnh im lặng. Hứa Xuân Húc thở dài. Vậy thôi, tôi tự hỏi lại vậy. Nói xong, anh ta đút tay vào túi, bước ra khỏi hành lang, lượn một vòng rồi mới rời đi. Khi quay lại gõ cửa nhà U Tịnh. Cậu đang nấu ăn. Tôi bước vào, ôm cậu ấy, chúc mừng nha, nhà vô địch. U Tịnh khẽ cong khóe môi, cảm ơn, rồi nhìn tôi. Vẻ mặt có chút lưỡng lự. Hôm nay, cậu có phải? Sao thế? Cậu cúi đầu nấu canh. Không có gì. Muốn xem cúp hả? Tôi để ở thư phòng rồi. Cậu vào lấy đi. Cơm xong tôi gọi. Tôi giả vờ không nhận ra điều gì bất thường. Thong thả bước vào thư phòng. Phòng rất gọn gàng. Trên bàn có đặt một chiếc hộp. Tôi tiện tay mở ra. Bên trong là chiếc cúp vô địch giải bóng rổ. Khi đặt lại, ánh mắt tôi lướt thấy trên kệ sách có vài quyển giáo trình chuyên ngành. Bên cạnh còn một cuốn sổ tay. Tò mò rút ra xem. Đập vào mắt là những trang ghi chép bài học chi chít chữ. Nét chữ gọn gàng, nhưng lại mang đến cho tôi một cảm giác quen thuộc lạ kỳ. Đột nhiên trong đầu vụt qua những đoạn thư từ năm xưa với Hứa Xuân Húc. Anh học giỏi thế, điểm thi chắc cũng cao hơn bọn em mấy điểm nhỉ. Hồi nhỏ em bị ông ép luyện chữ. Học 2 năm chỉ đủ gọi là tạm ổn. Nếu anh là cháu ruột ông ấy, chắc ông vui tới mức nằm mơ cũng cười. Nhưng, không thể nào. Đang ngẫm nghĩ thì giọng của U Tịnh vang lên bên tai. Cậu đang xem gì thế? Không biết từ lúc nào cậu đã bước ra khỏi bếp. Trên tay bưng 2 đĩa đồ ăn. Vẻ mặt có chút căng thẳng. Tôi thu lại dòng suy nghĩ. Đặt cuốn sổ lại bàn rồi khen. Người viết chữ cái đẹp. Viết chữ chung cũng đẹp như vậy luôn. Không để ý đến sắc mặt phức tạp của U Tịnh. Tôi ghé sát lại gần. Hít lấy hương thơm tỏa ra từ món ăn. Đúng là danh bất hư truyền. Đã đẹp trai rồi. Viết chữ cũng đẹp. Nấu ăn cũng giỏi. Thế này thì tôi chẳng nỡ rời xa cậu mất. Biểu cảm U Tịnh cuối cùng cũng thả lỏng. Vậy thì đừng rời xa. Ở bên tôi mãi nhé. Tôi chỉ cười không đáp. Xem như cậu đang nói đùa. Thứ hai sau khi tan học, tôi vừa bước ra khỏi giảng đường, thì nghe có người gọi, Viên Mãn. Quay đầu lại, là Hứa Xuân Húc. Anh mặc áo gió, chân phải đã tháo bó bột, tóc được vuốt gọn, trông như vừa được chải chuốt kỹ lưỡng. Anh nhanh chóng tiến lại gần, thu hút không ít ánh mắt xung quanh. Nhưng không biết có phải gu thẩm mỹ tôi tăng rồi không? Nhìn thế nào cũng thấy vẻ đẹp trai của anh ta quá mức gò ép. Thân hình thì không bằng U Tịnh, gầy như cây giá, chẳng có tí cơ bắp nào. Tôi che giấu vẻ khó chịu, mỉm cười chào hỏi. Chân anh khỏi rồi à? Vừa tháo bó bột hôm qua xong. Khỏi là đến tìm em ngay. Tìm tôi làm gì vậy? Mời em ăn cơm. Coi như cảm ơn vụ xe lăn lần trước. Anh khách sáo rồi. Nhưng tiếc là hôm nay tôi không rảnh. Hứa Xuân Húc có vẻ không ngờ bị từ chối. Sắc mặt thoáng trầm xuống. Em còn giận anh à? Anh ta liền giải thích. Thật ra sau khi em xin số của anh bị hack mất rồi. Tôi suýt nữa bật cười. Dáng nhịn xuống. Thật đấy, mấy chuyện xảy ra sau đó hoàn toàn không liên quan đến anh. Không đợi tôi hỏi, Hứa Xuân Húc đã đóng vai nạn nhân. Gằn giọng như sắp phát khóc. Đám hacker đáng chết. Anh giận gần chết luôn ấy. Anh đổi số rồi, nhưng chưa có dịp báo với em. Cái người kia có nói gì khó nghe không? Tôi mơ hồ đáp, cũng bình thường thôi. Thấy tôi không nổi giận, anh ta thở phào. Vậy mình kết bạn lại nhé. Lúc nào em rảnh thì mình đi ăn. Tôi giả vờ cười nhẹ. Được thôi, dù thực tế tôi chẳng hề có ý định ăn tối cùng anh ta. Và nói có việc bận không phải nói dối. Tối nay là buổi học tiếng Pháp cuối cùng của học kỳ với U Tịnh. Sau khi kết bạn thành công, tôi liền chụp ảnh trang cá nhân của Hứa Xuân Húc, gửi cho Nam Thần. Hứa Xuân Húc nói tài khoản kia là do bị hack từ đầu. Vậy anh rốt cuộc là ai? Đã nói chuyện với tôi lâu như thế,
Mục đích là gì? Gửi xong, tôi kiên nhẫn chờ phản hồi. Nhưng khác với mọi khi anh trả lời rất nhanh. Lần này chờ mãi vẫn không thấy phản hồi. Gần đến nhà U Tịnh, tôi lại gửi thêm một dấu. Ngay lập tức, giao diện chat bật lên thông báo. Người này muốn thêm bạn bè. U Tịnh đã xóa tôi. Tôi đoán cậu ấy hoảng rồi. Cũng bắt đầu mong chờ phản ứng của U Tịnh khi gặp lại tôi. Không ngờ, vừa mở cửa, U Tịnh đã bế bổng tôi lên khỏi mặt đất. Tôi giật mình. Hai chân vô thức quấn lấy eo cậu ấy. Một tay U Tịnh ôm mông tôi. Tay còn lại giữ cằm tôi. Hôn tới tấp. Khóe mắt đỏ hoe. Gương mặt lộ rõ vẻ luống cuống. Tôi sững người. Nhưng rồi lại nhớ theo đúng kịch bản. Lúc này tôi vẫn chưa biết nam thần là ai. Thế là liền thả lỏng. Để mặc nụ hôn có phần mạnh bạo ấy kéo dài. Hơi thở của cậu ấy dần ổn định lại. Đừng theo đuổi nữa, được không? Không theo đuổi ai. Cậu ấy rõ ràng không muốn nhắc đến tên người đó. Cậu biết mà. Nhìn dáng vẻ ấy, tôi không nhịn được cười. Sao đột nhiên lại nhắc đến chuyện đó? Lúc trước chúng ta chẳng phải đã nói rồi sao? Mình không nói cho anh ta biết. Tôi ghé vào tai cậu. Giờ cậu cản tôi. Không phải là muốn cướp bạn trai của anh em à? U Tịnh run rẩy cả người. Ánh mắt từ u ám chuyển dần sang sắc bén. Cho cướp không? Tôi đẩy nhẹ cậu ấy ra. Đừng đùa nữa. Học bài đi. Vừa dứt lời, tôi còn chưa kịp đứng dậy khỏi người cậu ấy thì khi gần như sắp rời khỏi người cậu ấy, tôi lại một lần nữa bị U Tịnh bế bổng lên. Không cho cướp thì tôi vẫn cướp đấy. Sau đó, Hứa Xuân Húc thi thoảng lại nhắn tin cho tôi, hỏi khi nào rảnh đi ăn một bữa. Nghĩ cũng lạ. Lúc tôi theo đuổi anh ta thì hờ hững lạnh nhạt. Giờ tôi không còn nhiệt tình nữa. Anh ta lại hăng hái chủ động. Tôi không nghĩ việc này hoàn toàn là vì tôi học trường gì. Chỉ là tự tôn của anh ta không cho phép. Không thể chấp nhận việc một cô gái từng si mê anh ta nay lại dửng dưng quay đi. Cuối kỳ thi, U Tịnh đặt bàn ở một nhà hàng Pháp. Nghe cậu nói là bữa tiệc cảm ơn cô giáo. Nhưng dựa vào phản ứng trước đó, tôi đoán đây chính là lời tỏ tình nghiêm túc. Tôi hiểu, nhưng vẫn giả vờ ngây ngô. Học sinh mời thì làm giáo viên sao lại không đi chứ? Rồi tôi quay sang nhắn tin cho Hứa Xuân Húc. Hẹn gặp trước kỳ nghỉ. Vẫn ở chính nhà hàng ấy. Sắp Tết rồi. Vở kịch này cũng nên hạ màn. U Tịnh đặt bàn trước. Có cả hoa hồng và rượu sâm panh thật lãng mạn. Tôi ngồi đối diện, cong môi cười. Chống tay lên cằm nhìn cậu ấy. Cậu từng bị ai lừa bao giờ chưa? Câu hỏi bất ngờ khiến U Tịnh khựng lại. Nét mặt hơi cứng, cậu nói gì cơ? Chỉ là bất chợt nghĩ đến thôi. Nếu cậu phát hiện có người lừa mình, cậu sẽ làm gì? Tay U Tịnh siết chặt menu. Còn tùy đó là lời nói dối thiện ý hay ác ý. Tôi cười nhạt. Còn có phân biệt tốt xấu sao? Biết đâu lý do người ta lừa là vì yêu. Nếu vậy thì có thể tha thứ à? Lấy danh nghĩa tình yêu mà nói dối. Không còn là lừa gạt nữa sao? Thế thì người bị lừa, thảm thật đấy. Còn cậu, nếu là tôi hả? Thì lấy chính cách của họ. Trả lại nguyên vẹn. Đúng lúc ấy, một giọng nói ngạc nhiên vang lên bên cạnh. U Tịnh, Viên Mãn. Hai người sao lại ngồi cùng nhau? Tôi quay đầu lại, nhếch môi đầy ẩn ý. Học trưởng, tôi giúp anh tìm được kẻ hack tài khoản rồi đấy. Không cảm ơn tôi sao? Không khí lập tức đông cứng lại. Hứa Xuân Húc mấp máy môi. Liếc nhìn U Tịnh. Rồi cười gượng. Em đang nói gì thế? Anh nghe không hiểu. Đến nước này rồi còn không hiểu. Đúng là học cao mà EQ thấp. Ngay cả người học hết phổ thông cũng thấy khó mà để mắt tới anh. Hứa Xuân Húc bị tôi nói cho nghẹn họng. Chưa kịp phản bác thì U Tịnh lên tiếng. Cậu biết từ khi nào? Tôi không trả lời. Quan trọng sao? Tôi đâu cố tình lừa cậu. Vậy thế nào mới gọi là cố tình? Hay giờ cậu tính giải thích là lừa dối vì yêu? U Tịnh cúi đầu. Tôi không có ý đó. Xin lỗi, cậu không cần xin lỗi. Thân hình cậu cũng đẹp đấy. Tôi không thiệt đâu. Tôi cười lạnh. Nhưng đến đây là hết rồi. Nói xong, tôi xách túi định rời đi. Nhưng rồi bỗng quay lại nhìn Hứa Xuân Húc. Trước kia tưởng anh khôn. Hóa ra là ngốc đáng yêu. Người bên cạnh mình cướp bạn gái mà không biết. Lần sau tính lừa ai thì nhớ kiểm tra IQ trước đi. Tin tức tiếp theo về U Tịnh là nửa tháng sau. Trên mạng tràn lan tin U Tịnh và Hứa Xuân Húc đánh nhau. Bạn bè chia sẻ đầy trên story. Ai cũng hóng chuyện. Có người bảo là do U Tịnh cướp bạn gái Hứa Xuân Húc.
nên Hứa Xuân Húc nổi điên ra tay. Cũng có người nói, Hứa Xuân Húc lỡ lời xúc phạm nữ thần trong lòng U Tịnh, nên bị cậu ấy dạy cho một trận. Trời ơi, tôi còn vừa gặp Hứa Xuân Húc mấy hôm trước ấy. Chân phải vừa lành thì lại đánh nhau. Giờ lại què tiếp, bạn tôi cười to kể. Nghe xong, tôi có chút bất ngờ. Dù gì U Tịnh cũng không giống người dễ xúc động. Chỉ tiếc là hôm đó tôi vội về quê bắt tàu, không kịp chứng kiến một màn hay ho. Bạn tôi cảm khái. Cậu nói xem ai mà có sức hút dữ vậy, đến nỗi khiến hai nam thần đánh nhau vì mình. Tôi mặc đồ ngủ, ngồi nhà xoay xoay chiếc gương nhỏ, thản nhiên đáp. Chắc là tiên nữ dáng trần. Cô ấy cười ha ha, cũng chẳng quá để tâm. Rồi lại hỏi. À đúng rồi, cậu xem thông báo chương trình trao đổi đại học năm 3 chưa? Cậu học giỏi thế, chắc chắn sẽ được chọn đó. Tôi khẽ gõ vào gương, lơ đãng đáp. Để tính sau đi. Thật ra trước kỳ nghỉ, giáo viên hướng dẫn đã gọi tôi lên nói chuyện. Khoa chỉ được 2 suất, một trong số đó là của tôi. Nhưng tôi từ chối. Lý do rất đơn giản, tôi không có tiền. Sau khi bố tôi trốn nợ vì cờ bạc, toàn bộ gánh nặng đổ lên vai mẹ tôi. Bà làm giáo viên cả đời, làm gì có đủ tiền để trả nợ giúp ông ấy. Đã bán nhà, bán xe rồi, mà vẫn thiếu một khoản lớn. Chương trình trao đổi dù được hỗ trợ học phí, nhưng chi phí sinh hoạt bên Pháp không hề rẻ. Tôi không muốn khiến mẹ thêm gánh nặng. Tôi thở dài, bất giác lại nghĩ đến U Tịnh. Phải thừa nhận, khoản tiền học kèm hào phóng mà U Tịnh đề nghị, ở một mức độ nào đó, đã giúp tôi vượt qua cơn khốn khó trước mắt. Tôi kéo ngăn bàn dưới bàn học, lục tìm một xấp thư bị đè dưới cùng. Một chồng dày cộm. Toàn bộ là thư từ năm lớp 12 tôi từng trao đổi với Hứa Xuân Húc. Bức thư hồi âm đầu tiên bắt đầu từ việc giải bài tập. Lúc mới đầu, nội dung thư của Hứa Xuân Húc rất ngắn gọn. Chủ yếu là giải đáp những bài sai của tôi. Nói là bạn thư tín, chi bằng gọi là thầy giải đề. Tư duy của anh ấy rất mạch lạc. Nhiều bài còn giải ngắn gọn hơn cả thầy giáo trên lớp. Nhờ vậy mà thành tích của tôi cải thiện rõ rệt. Những lá thư ấy góp công rất lớn. Lật tiếp những lá sau, chủ đề trò chuyện dần mở rộng. Từ học hành đến cuộc sống, tôi cũng dần dần mở lòng. Thi thoảng còn kể vài chuyện trong gia đình. Vậy thì, những bức thư này có liên quan gì đến U Tịnh không? Đúng lúc ấy, từ phòng khách vang lên tiếng mẹ gọi. Tiểu Mãn, nhà có khách. Sao còn chưa ra chào hỏi? Tôi hoảng hốt nhét lại xấp thư vào ngăn bàn, vội vàng ra cửa. Khi nhìn rõ người đàn ông đang đứng ngoài, tôi như bị ai đó gõ mạnh vào đầu. Là U Tịnh. Tôi không ngờ cậu ấy lại là học sinh cũ của mẹ. Học trò đã tốt nghiệp nhiều năm đến chúc Tết. Mẹ tôi cười tươi rói. Thấy tôi có vẻ ngập ngừng, mẹ bước lại thúc nhẹ. Giữ người ra làm gì? Còn không mau rót nước cho anh. Tôi lại ngẩn người, nhìn sang U Tịnh. Khóe môi cậu ấy quả nhiên hơi nhếch lên vì tiếng Anh. Cậu ấy dịu giọng nói. Không cần phiền đến em gái. Hôm nay em chỉ đến chúc Tết cô thôi, sắp đi rồi. Mẹ nghe vậy liền xua tay. Đến rồi thì ở lại đã chứ. Cô đi chợ một lát, con bé này ở nhà tiếp đãi thay cô. Nói rồi, mẹ vội vã ra ngoài, để lại tôi đứng ngây người tại chỗ. Trong nhà chỉ còn lại tôi và U Tịnh. Cậu ấy vẫn vậy, vẫn là gương mặt khiến người ta dễ chịu khi nhìn. Tôi khoanh tay đứng tựa cửa, nhìn cậu. Vậy ra, từ lâu cậu đã biết tôi là ai. Chưa đợi U Tịnh trả lời, tôi tiếp lời. Người trả lời thư năm đó, cũng là cậu, đúng không? U Tịnh im lặng. Khi tôi tưởng cậu sẽ không nói gì, cậu khẽ gật đầu. Là tôi, quả nhiên là cậu. Cơn tức trong lòng tôi lại bốc lên. Tôi châm chọc. Ảnh đế U Tịnh quả nhiên diễn xuất đỉnh cao. Lúc trước diễn vai nam thần trên mạng, giờ lại diễn vai anh hàng xóm dịu dàng. Cậu giỏi lừa như vậy, sao không sang Thái, bên Cam làm bên phòng chống lừa đảo? Lừa tôi làm gì? Không phải như vậy. U Tịnh thở ra một hơi. Là vì tôi biết người viết thư là cậu, nên mới giả danh Hứa Xuân Húc để trả lời. Lúc đó tôi sợ cậu buồn. Lúc này tôi mới biết, thì ra bức thư năm đó, Hứa Xuân Húc thật sự nhận được. Chỉ là anh ta vứt thẳng vào thùng rác. Lúc khoe khoang với người khác, U Tịnh mới biết cô gái viết thư đó chính là tôi. Cậu biết tôi là con gái của cô giáo Trần. Nghe loáng thoáng rằng nhà tôi đang gặp biến cố. Nói ra chắc cậu không tin. Tôi chỉ đơn giản là muốn làm điều gì đó trong khả năng. Khi thấy cô bé mà tôi từng gặp vài lần đó gửi thư, tôi không muốn chuyện không được hồi âm.
trở thành giọt nước cuối cùng khiến cậu sụp đổ. Vì thế, cậu đã nhặt lại bức thư từ thùng rác, tỉ mỉ trả lời từng câu hỏi trong đó. Nhưng có những lời nói dối. Một khi bắt đầu, thì không biết nên kết thúc thế nào. Sau kỳ thi đại học, cậu đã định nói thật với tôi, nhưng lại chùn bước. Tôi cười khẩy. Cậu nói một tràng dài như vậy, định kết luận đây là lời nói dối thiện ý sao? Không phải. U Tịnh cúi đầu cười chua chát. Có lẽ cậu nói đúng. Nói dối là nói dối. Dù có gói bọc đẹp đến đâu, cũng không thể phủ nhận bản chất. Khoảng thời gian này, tôi mới hiểu ra. Bị lừa đúng là rất khó chịu. Nhưng đi lừa người, cũng chẳng dễ chịu gì. Lúc mẹ trở về, U Tịnh đã đi rồi. Bà ném túi rau xuống đất, cằn nhằn. Không phải bảo con giữ người lại sao? Chân cậu ấy dài như vậy, dính vào người còn giữ không nổi. Với lại, biết đâu cậu ấy không muốn ăn cơm nhà nghèo như mình. Dàm, U Tịnh không phải đứa như thế đâu. Nghe mẹ nói như thể mẹ hiểu rõ cậu ta lắm. Lời vừa thốt ra, mẹ bỗng im lặng. Mẹ nhìn là biết. Chính cậu ấy nói với mẹ. Mẹ đã ly hôn với ba con rồi. Tôi sững người. Thật ạ, khi nào thế? Từ sau khi ba bỏ nhà đi. Vụ ly hôn kéo dài tận 2-3 năm không có kết quả. Rõ ràng người sai là ba. Vậy mà một mình mẹ gánh hết đổ nát. Vừa mới xử lý xong. Luật sư là do U Tịnh giới thiệu. Ngay cả tin tức của ba con cũng là cậu ấy nhờ người tìm ra. Nhắc đến đây, mẹ nghiến răng. Con và mẹ nai lưng trả nợ cho ông ta. Còn ông ta thì sống sung sướng bên ngoài. Cặp bồ với người khác. May mà tòa đã phán. Số nợ còn lại để ông ta chịu. Nghe đâu, cô bồ kia vì ông ta mà đang giao bán nhà. Nhưng chuyện đó không còn liên quan đến mẹ con mình nữa. Chuyện xảy ra dồn dập. Tôi chưa kịp tiêu hóa hết. Mẹ chợt nói, thật ra, U Tịnh là một người rất tốt. Mấy năm qua, tôi không liên lạc gì với cậu ấy. Vậy mà chẳng biết từ đâu. Cậu ấy vẫn nắm rõ tình hình nhà mình. Chủ động liên hệ với mẹ. Mà tôi biết rõ cậu ấy biết từ đâu. Từ chính tôi. Tôi không ngờ. U Tịnh lại thực sự để tâm đến những lời than vãn của tôi năm đó. Mẹ kể, thằng bé đó, thật ra cũng rất tội nghiệp. Ba mẹ ly hôn từ nhỏ. Nó lớn lên cùng bảo mẫu. Mẹ còn nhớ hồi cấp 2. Nó là đứa hướng nội. Rất ít khi giao tiếp với người khác. Mẹ từng gặp ba nó vài lần. Nghe đâu sau này còn có con riêng. Nên chẳng mấy khi quan tâm đến thằng lớn. Mẹ thấy nó tội. Mỗi lần lễ Tết đều gọi về ăn cơm chung. Có điều lúc đó con còn nhỏ. Chắc không nhớ đâu. Quả thật, tôi không nhớ. Mẹ là giáo viên. Học sinh đến nhà ăn cơm là chuyện thường. Tôi vốn chẳng bận tâm. Thế nhưng, lời mẹ nói vẫn khiến lòng tôi thấy nhói. Tối hôm đó, tôi nằm trằn trọc trên giường. Không sao ngủ được. Tôi mở danh sách chặn và bỏ chặn người đó. Tin nhắn gửi tới rất nhanh. Tôi nhớ hồi nhỏ cậu từng nói muốn làm nhà ngoại giao. Nếu phải nói lý do, giống như hồi tôi trả lời thư cậu. Cậu rất xuất sắc. Hoàn cảnh gia đình không nên trở thành xiềng xích ngăn cản giấc mơ. Tôi nhìn dòng chữ ấy. Không trả lời. Đầu óc rối như tơ vò. Sau đó, tôi không chặn U Tịnh nữa. Nhưng cũng không nhắn gì thêm. Khai giảng, tôi gặp cậu vài lần ở trường. Cậu đứng xa xa. Nơi hành lang giảng đường mà tôi hay đi ngang. Tôi giả vờ không thấy. Cậu cũng không đến bắt chuyện. Trong thời gian đó, tôi lại nộp đơn xin đi trao đổi Pháp. Mọi thủ tục đều thuận lợi. Cuối tháng 8, trước khi xuất phát, tôi nhận được một tin nhắn lạ. Đi đường bình an nhé. 2 tháng sau, ở Pháp, một ngày nọ khi tôi đang đọc sách, hộp thư bất ngờ nhận được một email chống tiêu đề, không ký tên, mở ra, chỉ là một đề toán. Nhìn quen quen. Chợt nhận ra, đó chính là bài toán mà tôi từng gửi trong lá thư đầu tiên cho Hứa Xuân Húc. Đã qua bao năm, vậy mà U Tịnh vẫn nhớ. Tôi không trả lời thư. Chỉ tự hỏi cậu ấy gửi cái này là có ý gì. Không ngờ, từ hôm đó, mỗi ngày U Tịnh đều gửi cho tôi một email. Nội dung đủ kiểu. Có bài thi tiếng Pháp. Pháp ngữ khó quá đi. Lưỡi nói sắp trẹo luôn rồi. Có ảnh bảng giảng. Bài này khó thật. Giảng đến mức nước miếng văng hết cả mặt. Có ảnh mèo con run lẩy bẩy. Gặp được bé đáng thương trên đường. Chuẩn bị nhận nuôi. Từ nay bé đã có người tốt rồi. Từng chữ từng câu. Cậu ấy mở lòng với tôi. Kể lại cuộc sống mình như thể chưa từng bị tổn thương. Cũng từ đó, tôi mới dần hiểu rõ con người U Tịnh. Một người sống động, chân thành, rõ ràng.
Email nào tôi cũng đọc, nhưng chưa từng phản hồi. Tôi tò mò. Không biết vở độc thoại này của cậu ấy sẽ kéo dài bao lâu. Thế nhưng không thể phủ nhận. Việc mở hộp thư mỗi ngày đã trở thành một phần cuộc sống của tôi. Tháng 6, chương trình học bên này gần kết thúc. Cùng thời điểm đó, sinh viên năm tư trong nước hoàn thành bảo vệ tốt nghiệp. Trước vài hôm, tôi đọc trong email biết rằng U Tịnh có một buổi tiệc chia tay sau lễ bảo vệ. Thế mà hôm ấy, tôi không nhận được email nào từ cậu ấy. Tôi đoán, có lẽ uống say rồi. Hoặc, cuối cùng cũng thấy chán. Quyết định dừng lại việc liên lạc một chiều. Tôi tự nhủ không sao đâu. Nhưng lại không ngừng làm mới hộp thư. Tôi không lừa được lòng mình. U Tịnh dường như đã chiếm một vị trí rất lớn trong tim tôi. Gần nửa đêm, điện thoại rung 2 cái. U Tịnh vẫn gửi email. Chỉ vỏn vẹn 2 dòng. Tôi ngẩng đầu ngắm bầu trời. Đoán xem trăng Paris có tròn không. Tôi chần chừ vài giây. Cuối cùng cũng gõ vào khung phản hồi. Tôi đang nằm nghĩ xem. Cơ ngực của anh có to không? Tin vừa gửi đi. Điện thoại lập tức rung lên. Chỉ có 2 chữ xuống đây. Tôi chợt hiểu ra điều gì đó. Liền nhảy xuống khỏi giường. Chân trần chạy đến kéo rèm cửa sổ. Dưới lầu, quả nhiên có một người đứng đó. Khoác áo gió đen. Tay đút túi. Ngẩng đầu nhìn lên cửa sổ. Khoảng cách rất xa. Nhưng ánh mắt vẫn gặp nhau. Không ai lên tiếng. Gió đêm nhẹ nhàng lướt qua má tôi. Giống như thay cậu ấy nói rằng trăng Paris tròn lắm. Và tôi đang nghĩ về cậu. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.